Những người lớn này đều là khi còn sống thì không hiếu thảo với cha mẹ, không cung kính sư trưởng, không chung sống hòa thuận với anh chị em, tính tình hung hăng thô bạo, việc gì cũng chỉ nghĩ tới mình, hoàn toàn không màng tới cảm giác của người khác, làm theo ý mình, ích kỷ tự lợi. Sau khi chết sẽ đến địa ngục đập đầu gối để chịu phạt.